Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món bánh chuối nướng chảo nè, cực kỳ ngon luôn á. Bánh thì nó dai dai mềm mềm, kết hợp với độ béo từ nước cốt dừa. Chỉ có cái chảo thôi ai cũng thực hiện được món bánh ngon ngay tại nhà thưởng thức. Ở đây là mình dùng chuối xiêm ha. Mình cân luôn phần vỏ chuối là khoảng 500 g á, thì khoảng chừng 6 cho đến 7 trái chuối dừa dừa. Chuối chín càng mùi càng rụt á thì bánh của mình nó sẽ càng ngon vì nó có cái độ ngọt tự nhiên á. Và bên đây là 500 ml nước cốt dừa ha, nửa lít nước cốt dừa béo á, 100 g bột gạo cùng với 200 g bột năng hay là bột mì tinh, nửa chén đường 150 g kết hợp với một chút muối. Pha bột thì các bạn sẽ cho lần lượt bột gạo nè, tiếp theo là bột năng ha, dặn chút muối cho bánh nó ngon. Rồi mình sẽ cho một phần nước cốt dừa vô đây để pha bột. Các bạn cứ trộn từ từ. Mình cho vô cái nước cốt nhất nè, cho nó béo á, cái bánh phải béo béo ăn nó mới ngon. Mình thích ăn cái bánh mà nó có nước cốt dừa béo béo vậy nè. Còn nếu mà các bạn không thích béo nhiều thì mình thay bằng sữa tươi không đường cũng ngon nữa. Khuấy cho bột á nó tan mịn ra kỹ nha. Bột này nó sẽ hơi sệt sệt á. Mình làm kiểu này á thì bột của mình nó sẽ ngon nè, nó nở và nó mềm mịn nữa. Cái phần đường á thì các bạn sẽ cho hết vào chảo. Tiếp theo là cái lượng nước cốt dừa hồi nãy đó, mình cho vô đây chút xíu thôi ha. Nấu đường để cho nó tan ra. Bước này là mình làm cho đường nó lên màu caramel thì cái bánh của mình nó sẽ có màu đẹp. Làm cho nó dậy cái mùi đường và các bạn thấy nó lên màu đẹp là nó được nha, đừng có để lâu quá là nước đường nó bị đắng á. Nó lên được cái màu cánh gián vậy nè là nước đường của mình thơm lắm rồi. Hoặc là các bạn dùng đường thốt nốt cũng được nữa, mình cũng nấu vậy đó. Rồi cái phần nước cốt dừa còn lại đó các bạn cho hết vô đây luôn ha. Mình cho một phân nửa là cho để pha bột, còn phân nửa là để nấu nước đường cho nó sôi để cho phần đường này nó tan ra. Bước này là mình nấu đường cho nó sôi để giúp cho bột của mình khi trộn nó không có bị lỏng quá đó, nó sẽ sệt sệt. Để nước đường ở đó cho nó nguội chút xíu đi, rồi quay qua bên đây mình đi lột chuối. Chuối này là mình dùng chuối lá đen nè. Chuối xiêm đen thì nó ngọt hơn cái loại chuối xiêm trắng. Lột hết phần vỏ chuối, các bạn sẽ bóp ra, hoặc là mình cho lên cái thớt đập nó ra cũng được nữa. Làm sao cho nó nhuyễn nhuyễn thì cho vào chuối nó mới đều ngon. Hoặc là xay cũng được luôn, nhưng mà mình thấy xay thì nó hơi nhuyễn quá đó, nên là bóp bóp vậy đi, chuối nó sẽ ra cái mật ngọt. Và mình dùng cái chuối mùi cho nên là làm cũng dễ lắm, nó mềm á, nó không có cứng giống như chuối vừa chín tới đâu. Đối với các loại bánh chuối thì mình thấy chuối mùi nó mới ngon. Khuấy đều cái thau bột lại nha, hồi nãy giờ mình để cho nó nghỉ nha. Bây giờ các bạn cho hết cái phần chuối vô đây, trộn đều lên. Chuối này là nghiện luôn á các bạn, làm một lần là các bạn sẽ bị nghiện á. Nó rất là ngon luôn, nó thơm mà nó dễ nữa. Cái nước đường này nó nguội bớt chút xíu thôi ha. Các bạn cho hết vào trong bột nha, đừng có cho nó nguội quá. Mình làm kiểu này là giúp cho cái nước đường nó nóng, hòa tan vào trong bột sẽ bột của mình nó nở ra thì nó sệt sệt, nó không có quá lõm. Và bột nó cũng nhanh chín bánh nữa. Nó đã nở một phần rồi cứ khuấy cho nó hòa tan đều. Mình nướng bánh thì mình quét bằng bơ thực vật nha, quét sơ lên cái chảo cho nó thơm bánh. Còn không thì các bạn dùng dầu ăn cũng không sao. Khuấy đều thau bột lên cái rồi cái mình múc vô mình nướng làm chảo cho nó nóng đi. Rồi các bạn sẽ múc bột vô, thì mình làm cái bánh mỏng mỏng thôi nha, đừng có làm dày quá. Làm dày nó khó chín nè, mà nó không ngon đâu. Làm mỏng mỏng ăn nó ngon. Tán tán nó ra vậy nè. Mình làm giống như là bánh tráng chuối vậy đó, bánh tráng chuối nướng. Các bạn để ở mức lửa thấp thôi ha, mình đậy nắp cho nó có hơi để nó nhanh chín. Nhớ là mình phải xay cái chảo nha, vì mình nướng bằng bếp ga.
Mỗi một cái bánh thì nướng khoảng 10 phút là mình thấy cái lớp mặt ở bên dưới nó vàng á. Các bạn kiểm tra nha, trong lúc nướng thì mình nhớ xem chừng á, coi cái bánh nó vàng á thì mình trở bề nó. Đó, ngon quá nè, thơm phức luôn. Dậy cái mùi thơm từ bơ. Đậy nắp rồi cái mình nướng thêm chút cho nó vàng thêm cái mặt ở bên dưới nữa. Hai mặt bánh mà nó vàng đều á là bánh của mình nó chín ngon rồi. Mình làm mỏng nên nhanh chín lắm. Thơm quá chừng luôn. Wow, cái mặt ở bên dưới nó vàng thơm rồi nè. Bánh sau khi nướng xong á thì các bạn cứ lần lượt mình lấy ra rồi cái mình cho vô mình nướng tiếp nha. Với công thức này thì mình nướng ra được 3 ổ bánh với cái chảo 20. Bánh của mình cũng mỏng ngon. Làm vậy á, thì các bạn làm một ổ bánh cũng được, nhưng mà phải xay cái chảo thật là kỹ, giống như mình làm bánh khoai mì nướng ổ vậy đó. Bánh rất là dai, thơm, mỏng. Bánh nướng á, mà dai dai vậy là mình thấy ăn ngon nè. Cuộn lại được luôn á, dai và nó có độ dẻo dẻo á. Các bạn cuộn lại tròn luôn. Có thể ăn bánh tráng, cắt miếng cũng được, hoặc là các bạn cuộn lại cái mình cắt ra miếng miếng cũng ngon lắm nè. Giống như là mình ăn cái bánh cuộn vậy đó. Nó dai dai giống như bánh da lợn, nhưng mà nó có thêm chuối thì nó thơm và nó ngọt tự nhiên á. Ngon lắm các bạn, làm thử ha. Chỉ cần có chuối xiêm các bạn kết hợp với bột nữa là mình ra được món bánh ngon rồi. Không có cầu kỳ gì hết, nhà ai cũng sẽ có cái chảo để mình làm. Nếu mà không có chảo chống dính á, thì các bạn lót ở bên dưới miếng lá chuối rồi cái mình hãy cho bánh lên mình tráng cũng không sao nữa, nó vẫn chín, nó không có bị dính đâu. Vẽ ra cho các bạn xem ở bên trong nè. Bánh dẻo dai và thơm, ngọt nữa. Có cho thêm chút bơ đó nên là bánh của mình nó thơm thơm mùi bơ nè. Kết hợp với cái mùi mà đường nãy mình thắng lên đó các bạn, ăn nó sẽ lạ miệng lắm. Ăn nó dai dai mà nó không có bị cứng nha. Dẻo dai, có cái mùi chuối. Bánh nào á không biết các bạn có giống mình không, chứ có chuối là mình rất là thích, vì nó có cái độ ngọt á. Chuối ha, có thể làm bánh chuối cũng được, chuối hấp, chuối nấu, chuối nướng, chuối xào. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu như chưa đăng ký kênh thì vui lòng đăng ký ủng hộ Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái công thức bánh đúc truyền thống nè. Bánh đúc gân lá dứa. Với cách làm thì vô cùng đơn giản luôn. Đầu tiên thì mình sẽ dùng ở đây là 50g bột gạo ha. Bột gạo lọc thì loại nào cũng được luôn. Và một chén bột năng là 150g. Công thức này là mình dùng 200g. Kết hợp với 500ml nước cốt dừa cho cái lớp bột màu trắng nha. Và bên đây là đường, thêm muối, nước tro tàu thì các bạn có thể tìm mua ở trong phần mô tả video, mình có để đường link á. Bây giờ sẽ pha bột màu trắng trước. Các bạn cho hết lần lượt hai loại bột vào trong thao, là thêm chút muối và thêm 2 muỗng canh đường nữa cho cái lớp bột nó ngon á. 500ml nước cốt dừa. Thì mình thích cái bánh này nó hơi béo béo cho nên nước cốt này mình cũng pha nó béo luôn nha. Cái lớp này nó sẽ trắng và nó đẹp hơn. Các bạn khuấy cho nó đều. Và nước tro tàu này thì mình múc vào trong đây là nửa muỗng canh, là khoảng chừng 5g cho đến 7g thôi, đừng có nhiều quá nha. Khuấy đều lên. Nước tro tàu sẽ giúp cho bánh của mình nó dai ngon và nó giòn giòn sực sực luôn á, đúng cái vị xưa. Lớp bột màu xanh thì mình có 100g bột năng ha. Thì các bạn lường khoảng ngang miệng chén vậy nè. Và bên đây là 50g bột gạo. Cũng là nước tro tàu, chút mình lường. Thêm chút muối, thêm chút đường nữa. Và đây là 400ml nước lá dứa ha, mình xay ra từ 50g lá dứa tươi á. Các bạn sẽ pha bột luôn, 50g bột gạo, 100g bột năng. Thêm tí xíu muối thôi. Đây cũng khoảng 2 muỗng canh đường. 400ml nước lá dứa. Khuấy đều lên cái ha, cho phần bột của mình nó hòa tan. Cái lớp màu xanh thì mình sẽ cho ít hơn cái lớp bột màu trắng á. Thì hai lớp mình hòa vô nó mới đều.
Múc vô đây 1 muỗng cà phê nước tro tàu. Rồi mình sẽ khuấy đều lên. Để cho nó có màu đẹp thì mình thêm vào đây vài giọt màu thực phẩm nữa, màu lá dứa, không thích thì các bạn bỏ qua. Khuấy đều rồi cái mình để 10 phút cho bột nghỉ. Quay trở lại phần bột, bây giờ các bạn sẽ khuấy cho nó đều lên, rồi bây giờ mình bắt đầu đi làm nha. Mình bắt sẵn nồi nước sôi, cho nguyên cái thau bột vô. Các bạn khuấy cái kiểu này là bột nó sẽ không có bị ốc trâu. Cho nó 1 muỗng canh dầu ăn vô cái lớp bột màu xanh nữa nha. Rồi mình cũng khuấy đều ha. Nước nó sôi nóng thì nó sẽ giúp cho bột nó đặc lại, và phần bột nó cũng không có bị dính giống như mình cho trực tiếp vào chảo nữa. Khuấy chút xíu bột nó sẽ sệt. Cái bước này giống như mình làm lấy trùng bột vậy đó. Nó không có khó như là các bạn cho hết vào chảo. Trong lúc bột còn nóng thì mình cứ nhanh tay mình khuấy nha. Bột bắt đầu nó sệt vậy nè. Nó sệt là được rồi, một chút nữa mình hấp nó dễ á. Thau bột màu trắng cũng vậy luôn. Mình cũng để vào trong cái nồi nước sôi cái mình khuấy nha. Hai loại bột mình cũng làm tương tự luôn. Làm kiểu này dù là các bạn làm nhiều bột hay là ít bột gì mình khuấy nó cũng nhẹ nữa. Còn mà các bạn cho vào chảo thì khuấy với lửa thiệt là nhỏ mới được, chứ không thôi là nó sẽ bị đặc ốc trâu á. Hai phần bột mình đã làm xong rồi nè. Khuấy chút xíu là nó sệt Mình dùng đây là cái khuôn 18, mình quét sơn lớp dầu ở bên dưới. Rồi bây giờ các bạn sẽ múc phần bột màu xanh một lớp mỏng ở bên dưới trước nha. Mình cho hết cái lớp màu trắng luôn. Cái lớp màu xanh thường mình sẽ làm ít hơn cái lớp bột màu trắng thì hai lớp nó mới đều. Các bạn khuấy theo một chiều nha. Mình khuấy từ bên dưới lên trên có gần. Và vàng ở trên là một lớp dầu mỏng để cho lớp bột nó bóng. Vậy là xong cái khuôn rồi nè. Bắt sẵn nồi nước sôi ha. Bây giờ khuôn bánh này mình sẽ hấp lửa trung bình nửa tiếng đồng hồ. Tiếp theo là mình có 400ml nước cốt dừa, để chút mình làm nước cốt ăn cùng 1 muỗng canh bột năng, thêm tí muối, 2 muỗng canh đường cát còn lại hồi nãy nè. Và bên đây là 150g đường thốt nốt. Các bạn sẽ cho hết cái phần đường vô trong chảo. Rồi mình cho vào đây thêm 100ml nước. Thêm chút muối nha. Bắt lên trên bếp mình sẽ nấu cho cái hỗn hợp đường này nó sôi nó tan ra. Thêm vào đây cọng lá dứa sắc nhỏ để cho nước đường nó thơm hơn. Rồi mình cứ để đây mình nấu. Giờ cho hết đường vô trong nồi làm nước cốt dừa. Thêm muỗng bột năng, chút muối. Các bạn sẽ cho nước cốt dừa vô từ từ thôi ha. Mình khuấy bột cho nó nhanh tan nè. Bột năng hay là bột gạo gì cũng được. Mình pha nước cốt dừa để tạo cái độ sệt. Khuấy cho nó tan hết phần bột. Rồi mình cho hết nước cốt dừa còn lại vô. Rồi bây giờ bắt lên trên bếp luôn. Quay qua cái nồi nước đường nãy giờ mình nấu cho nó sôi nó tan ra. Rồi cái mình để thêm khoảng 3 cho đến 5 phút với lửa nhỏ nữa là được rồi. Nước cốt dừa thì các bạn để lửa trung bình thôi ha. Vừa nấu mình vừa khuấy. Khuấy đều để cho bột nó chín. Khi mà bột nó chín, nước cốt nó sẽ sệt và nó sôi nó chín Nước cốt rất là béo luôn Mình cho nước cốt đặc nên là nước cốt của mình béo ngon. Vậy là mình đã xong rồi. Chén nước cốt dừa và chén đường thốt nốt. Sau nửa tiếng hấp bánh, bây giờ mình kiểm tra nha. Bánh mà các bạn thấy lớp bột nó trong veo là nó chín, hoặc là mình dùng cái tăm mình xăm vào giữa không có thấy bột nữa là nó chín. Chờ cho nó nguội thì mình mới lấy ra khỏi khuôn được. Nãy giờ mình để chắc cũng khoảng 1 tiếng đồng hồ rồi đó. Bên trên rất là bóng luôn, láng bóng. Nhìn cái gân nó nổi lên cũng hấp dẫn nữa ha. Bánh đúc, một món bánh dân dã mà ăn ngon lắm các bạn. Đây, cái khuôn bánh của mình nó dai giòn nè, đúng cái vị ngày xưa luôn Dù là các bạn làm nhiều hay là làm ít, làm theo cái cách này bảo đảm ăn ngon lắm. Bên trong mình có gân luôn nè. Mình tạo cái gân cho cái lớp màu trắng
nó nhiều hơn màu xanh thì các bạn cắt ra thấy cái bánh nó sẽ đều hơn. Wow, hấp dẫn quá à. Màu xanh cũng bắt mắt nữa, có một chút xíu nước tro tàu mà ra cái đúng hương vị xưa. Rồi bây giờ mình sẽ cắt ra nhỏ nhỏ ha. Bánh đúc này nè các bạn, lâu lâu quá ăn lần á là ngon lắm á. Chan thêm nước đường rồi có cái vị nước cốt dừa nó béo béo nữa. Nước đường và nước cốt dừa thì các bạn làm nó phải kẹo kẹo á, đậm đà, ăn bánh này nó mới đúng. Còn làm lỏng quá là không ngon nha. Thơm phức luôn. Thêm mè rồi thêm đậu phộng rang nữa. Các bạn có thèm chưa nè? Một dĩa bánh đang chờ mình thưởng thức. Bánh đúc gân lá dứa, vừa dai vừa ngon vừa thơm. Bây giờ mời các bạn cùng thưởng thức luôn ha. Ngon quá các bạn ơi. Ngon quá chừng luôn á, lâu lâu ăn lại một lần rất là ngon. Không có cần phải đi mua, mình làm ngay tại nhà để cho gia đình thưởng thức. Vừa ngon vừa dễ, nhanh gọn mà còn tiết kiệm nữa. Bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng nha. Vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.